Bạn đã bao giờ ăn chay hay chưa? Ở phần lớn các đất nước trên hành tinh này, chuyện ăn chay thường gắn với phong trào giảm cân, sống khỏe hay đơn giản là thử thách bản thân trong một tuần không thịt. Nhưng ở Ấn Độ, một quốc gia rộng lớn nằm tại Nam Á với dân số hơn 1,4 tỷ người, đông dân nhất thế giới, chuyện ăn chay không phải là thứ người ta làm vì trào lưu hay là vì sợ mỡ hay là vì sợ tăng cân hay vì một điều gì đó. Nó là một phần của bản sắc văn hóa, tín ngưỡng, triết lý sống và lịch sử hàng nghìn năm của đất nước này. Một cách cụ thể hơn, theo khảo sát toàn cầu của Pew Research Center vào năm 2021, một tổ chức nghiên cứu uy tín ở Mỹ, thì khoảng 39% người Ấn Độ tự nhận mình là người ăn chay, tức là họ không ăn thịt. Đây là tỷ lệ cao nhất thế giới tính theo dân số, mà dân số Ấn Độ thì lại là lớn nhất thế giới. Thế nên đặt cạnh các quốc gia khác, con số này khiến Ấn Độ trở thành quốc gia có số lượng người ăn chay đông đúc nhất trên trái đất. Không chỉ vậy, khi đi sâu vào tôn giáo, bạn sẽ thấy một bức tranh thú vị về ẩm thực, tín ngưỡng và cách người ta nhìn nhận sự sống, cũng như cách người ta ăn chay. Nếu bạn hỏi một người Ấn Độ tại sao lại ăn chay, đa số sẽ trả lời bằng một từ, đó là Ahimsa, có nghĩa là phi bạo lực. Đây là một từ cổ của Ấn Độ, có nghĩa đen là không làm tổn hại và chúng ta có thể hiểu là không sát sinh. Nó xuất phát từ các tôn giáo lớn có nguồn gốc tại Ấn Độ. Đầu tiên phải kể đến Hindu giáo, hay còn gọi là Ấn Độ giáo. Đây là tôn giáo lớn nhất ở Ấn Độ, chiếm khoảng 80% dân số, tức là hơn 1,1 tỷ người. Nhưng điều đặc biệt của Ấn Độ giáo không nằm ở con số, mà nằm ở cách họ nhìn nhận thế giới. Trong tư tưởng của họ, vũ trụ không phải là nơi con người đứng trên muôn loài. Mọi sinh linh, từ con bò, con dê đến con người đều có linh hồn, và mọi hành động đều tạo ra nghiệp, tức là hệ quả đạo đức của hành động. Hiểu đơn giản, bạn làm điều gì hôm nay, điều đó sẽ quay lại với bạn trong tương lai, có thể trong đời này hoặc là trong đời sau. Chính vì niềm tin đó, việc sát sinh, tức là giết một sinh vật để ăn, không chỉ là chuyện ẩm thực hay là bàn ăn. Nó là hành động tạo nghiệp, và nghiệp ở trong Hindu giáo không phải là thứ mơ hồ. Nó gắn với vòng luân hồi, chu kỳ sinh tử liên tục. Người ta tin rằng linh hồn có thể tái sinh thành nhiều dạng sống khác nhau. Hôm nay bạn là con người, nhưng ở kiếp khác có thể là một dạng tồn tại khác. Vậy thì giết một con vật để ăn liệu có phải là điều nhẹ nhàng? Dĩ nhiên, Hindu giáo không bắt buộc tất cả các tín đồ phải ăn chay. Ở nhiều vùng miền như là Bengal hay là Kerala, người Hindu vẫn ăn cá và thịt dê. Nhưng trong giá trị truyền thống, đặc biệt ở tầng lớp Bà La Môn, tức là tầng lớp tu sĩ của Hindu giáo, ăn chay được xem là cách sống thuần khiết hơn, giúp tâm trí nhẹ nhàng, dễ thiền định và dễ kết nối với thần linh hơn. Nếu Hindu giáo xem việc ăn chay là lối sống cao quý, thì Kỳ Na giáo coi đó gần như là nghĩa vụ đạo đức bắt buộc. Kỳ Na giáo là một tôn giáo rất cổ tại Ấn Độ. Hiện họ chỉ chiếm khoảng 0,3 đến 0,4% dân số Ấn Độ, nhưng con số này thì cũng lên đến khoảng 5 triệu người rồi. Ảnh hưởng văn hóa của họ vẫn rất lớn, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại và đời sống ở các thị thành. Tư tưởng cốt lõi của Kỳ Na giáo cũng một lần nữa là phi bạo lực, nhưng họ đẩy việc cấm sát sinh gần đến mức tuyệt đối. Không chỉ không hại động vật mà còn làm tránh hại bất kỳ sinh linh nào, kể cả những cây nhỏ bé nhất. Vì vậy, phần lớn tín đồ Kỳ Na giáo không ăn thịt, không ăn cá, không ăn trứng. Họ cũng không ăn hành tỏi vì bị coi là kích thích và nặng nề về nghiệp. Họ cũng không ăn củ rễ như khoai tây, cà rốt vì khi nhổ lên sẽ giết chết vi sinh vật dưới đất. Một số tu sĩ Kỳ Na giáo còn đeo khẩu trang vải mỏng để tránh hít phải côn trùng nhỏ. Có người quét đất trước khi bước đi để không dẫm lên sinh vật vô hình. Theo khảo sát, hơn 90% người Kỳ Na giáo ăn chay nghiêm ngặt, cao hơn bất kỳ cộng đồng lớn nào trên thế giới. Đối với họ, ăn không chỉ là dinh dưỡng, ăn không chỉ là nạp một thứ gì đó vào người, ăn là đạo đức. Mỗi bữa ăn là một quyết định về cách bạn đối xử với thế giới. Tiếp đến là Phật giáo. Phật giáo sinh ra ở Ấn Độ, và dù ngày nay số Phật tử ở Ấn Độ không quá lớn, khoảng 0,7% dân số, nhưng tư tưởng của đạo Phật ảnh hưởng sâu sắc đến văn hóa Ấn. Nhưng một lần nữa lại phải nói, 0,7% của hơn 1,4 tỷ người thì cũng là lớn. Cốt lõi của Phật giáo đó là lòng từ bi. Từ bi là lòng thương xót đối với muôn loài, và trong giáo lý, tránh sát sinh là một trong 5 giới cơ bản. Tuy nhiên, khác với Kỳ Na giáo, Phật giáo không bắt buộc mọi tín đồ phải ăn chay tuyệt đối. Trong truyền thống nguyên thủy, tu sĩ có thể ăn thực phẩm được cúng dường miễn là không trực tiếp yêu cầu giết hại, nhưng nhìn chung thì vẫn khuyến khích ăn chay. Ở Ấn Độ hiện đại, nhiều Phật tử ăn chay theo ngày, theo mùa hoặc theo lý tưởng cá nhân. Họ tin rằng hạn chế sát sinh giúp tâm an, bớt sân hận và bớt bạo lực. Kết quả là ngày nay, Ấn Độ có khoảng 500 đến khoảng 600 triệu người ăn chay, nhiều hơn tổng dân số của Mỹ và Brazil cộng lại. Điều đặc biệt là phần lớn trong số họ không coi mình là đang ăn chay. Họ chỉ đang sống theo truyền thống.
Và chính sự giao thoa giữa Hindu giáo, Kỳ Na giáo và Phật giáo, mỗi tôn giáo một sắc thái, một mức độ, đã tạo nên một nền văn hóa nơi ăn chay không phải là phong trào. Nó là di sản tinh thần kéo dài hàng thiên niên kỷ. Một trong những ví dụ điển hình và điểm đặc biệt nhất của văn hóa Ấn Độ là quan niệm linh thiêng đối với con bò. Ở nhiều nước, bò là gia súc để lấy thịt và sữa. Ở Ấn Độ, bò là biểu tượng của sự nuôi dưỡng. Trong Ấn Độ giáo, bò được tôn vinh như biểu tượng của mối tương quan giữa con người và thiên nhiên, và việc giết bò để ăn thịt bị coi là một hành vi xúc phạm giá trị tinh thần. Không chỉ trong kinh sách, quan niệm này còn thể hiện trong đời sống hàng ngày của người Ấn Độ. Bò thường được thả lang thang trong thành phố, đi lại trên đường phố như một phần của cảnh quan đô thị. Ở nhiều khu vực còn có luật nghiêm cấm giết mổ bò, dù điều này cũng là một chủ đề tranh cãi trong xã hội vì liên quan tới kinh tế và chính trị. Chính vì vậy, thịt bò gần như biến mất khỏi bàn ăn của đa số người Ấn Độ theo Hindu giáo. Sự vắng mặt của thịt bò thôi cũng đã khiến nền ẩm thực quốc gia phát triển theo một hướng khác, tập trung vào thực vật, gia vị và đậu hạt. Giờ hãy chuyển sang địa lý. Ấn Độ nằm ở khu vực nhiệt đới và cận nhiệt đới. Khí hậu và đất đai ở nhiều vùng thuận lợi cho việc trồng lúa, đậu lăng, đậu xanh, đậu gà, rau củ và gia vị. Đây là những loại cây trồng phù hợp với Ấn Độ. Trong khi đó, việc chăn nuôi gia súc trên quy mô lớn để lấy thịt không phải là điều dễ dàng ở nhiều vùng nông thôn xa xôi theo truyền thống. Gia súc thường được nuôi để lấy sữa và kéo cày hơn là để lấy thịt. Điều này dẫn đến một hệ thống thực phẩm nơi đạm từ thực vật, các loại protein từ đậu hạt chiếm vai trò chính trong dinh dưỡng. Khi một xã hội phát triển hàng ngàn năm dựa trên thực vật và gia vị đa dạng hơn là thịt, thì chuyện ăn chay trở thành điều tự nhiên chứ không phải là trào lưu hay là một trend gì đó. Đối với nhiều người Ấn Độ, ăn chay không chỉ xảy ra một lần mà là thói quen được lặp lại theo chu kỳ. Ở một số nơi, người ta kiêng thịt vào một số ngày trong tuần, chẳng hạn thứ Hai thường được dành cho thần Shiva, một trong những vị thần quan trọng nhất trong Hindu giáo. Vào các dịp lễ, nhiều gia đình ăn chay hoàn toàn để tĩnh tâm. Không ít người ăn chay trong thời gian chuẩn bị thi cử, cưới hỏi hay trước khi đến cầu nguyện. Họ tin rằng ăn chay giúp tinh thần thanh tịnh và tập trung hơn. Tóm lại, ăn chay không chỉ là ăn không thịt, đó là một phần của chu trình sinh hoạt xã hội và tôn giáo bao gồm cầu nguyện, lễ nghi và đời sống ở Ấn Độ. Khi tất cả mọi người đều coi đó là bình thường, thì ăn chay trở thành một thói quen tự nhiên chứ không phải là một điều gì lạ lẫm. Trong những thập niên gần đây, thế giới nói chung và người Ấn nói riêng bắt đầu quan tâm nhiều hơn tới sức khỏe và môi trường. Các nghiên cứu dinh dưỡng cho thấy ăn nhiều thực vật có thể giúp giảm nguy cơ bệnh tim mạch và một số bệnh mãn tính. Ở Ấn Độ, bệnh tim là một trong những nguyên nhân tử vong hàng đầu, nên việc giảm ăn thịt một lần nữa lại được xem là một lựa chọn tích cực cho sức khỏe. Bên cạnh đó, chăn nuôi gia súc là một trong những ngành góp phần đáng kể vào phát khí thải nhà kính, vấn đề nóng bỏng của biến đổi khí hậu. Nhiều người trẻ và các tổ chức xã hội ở Ấn Độ đã tham gia phong trào giảm thịt không chỉ vì tôn giáo mà vì môi trường bền vững nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Còn bạn có ăn chay bao giờ chưa? Và bạn có sẵn sàng ăn chay hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt